Xin chào các bạn, Mosa đã trở lại rồi đây. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về một công nghệ được dự báo sẽ xuất hiện và làm thay đổi rất nhiều lĩnh vực trong tương lai. Và công nghệ mà Mosa đang nhắc đến đó chính là blockchain. Vậy blockchain là gì? Đây là tên của một cơ chế lưu trữ thông tin theo kiểu mới. Hiểu một cách đơn giản, ta có block là khối, chain là chuỗi. Blockchain chính là một chuỗi bao gồm rất nhiều khối được nối lại với nhau. Trong mỗi khối sẽ chứa đựng các thông tin như thông tin tài khoản, lịch sử giao dịch của các thành viên tham gia hệ thống đó. Mỗi hệ thống chỉ có một chuỗi chính duy nhất để lưu trữ toàn bộ thông tin. Và bản sao của chuỗi chính đó được lưu ở tất cả các máy tính thành viên và được cập nhật đồng loạt khi chuỗi chính có thêm dữ liệu. Các thông tin một khi đã được gắn vào chuỗi chính thì gần như không thể thay đổi được nữa. Và nếu ai đó muốn thay đổi hoặc xóa thông tin ở chuỗi chính thì phải thực hiện trên toàn bộ các máy thành viên. Tuy nhiên, các hệ thống blockchain hiện tại có lượng thành viên lên tới hàng triệu nên chuyện đó gần như không thể xảy ra. Tính đến năm 2019, đã có gần 1.000 hệ thống sử dụng công nghệ blockchain để lưu trữ dữ liệu. Các hệ thống này hoàn toàn độc lập với nhau và được gọi tên bằng loại tiền mã hóa đại diện cho hệ thống đó. Bitcoin là hệ thống ra đời đầu tiên và nổi tiếng nhất. Có thời điểm, mỗi đồng Bitcoin được định giá lên đến hơn 20.000 đô la Mỹ, tương đương với gần 500 triệu đồng. Để biết được cách hoạt động của các hệ thống sử dụng công nghệ này thì đầu tiên chúng ta hãy cùng xem khi các bạn thực hiện một giao dịch thông thường, ví dụ như chuyển tiền thì chuyện gì sẽ xảy ra nhé. Chẳng hạn bạn muốn chuyển khoản cho bạn của mình 1 triệu đồng thông qua ngân hàng thì quá trình chuyển sẽ diễn ra theo 3 bước như sau. Bước 1, bạn truy cập vào tài khoản ngân hàng của mình, chọn lệnh chuyển tiền, nhập các thông tin cần thiết như số tài khoản và số tiền muốn chuyển là 1 triệu đồng. Xác nhận và chờ ngân hàng xử lý. Bước 2, hệ thống của ngân hàng sẽ tiếp nhận yêu cầu trên và tiến hành kiểm tra xem trong tài khoản của bạn còn đủ số tiền 1 triệu để chuyển hay không. Nếu đủ, ngân hàng sẽ chấp nhận yêu cầu, sau đó trừ 1 triệu đồng trong tài khoản của bạn, đồng thời cộng số tiền đó vào tài khoản của người bạn kia. Bước 3, các thông tin liên quan đến giao dịch trên sẽ được chuyển vào và lưu trữ trong cơ sở dữ liệu tập trung của ngân hàng. Đến đây, giao dịch chuyển tiền của bạn đã hoàn tất rồi đấy. Tiếp theo, thay vì chuyển thông qua ngân hàng, hãy xem chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn dùng Bitcoin, một loại tiền sử dụng công nghệ blockchain nhé. Giả sử lúc này bạn chuyển cho người bạn kia số tiền 10 Bitcoin. Sau khi bạn nhập các thông tin cần thiết và gửi yêu cầu chuyển tiền, đầu tiên hệ thống cũng sẽ kiểm tra các thông tin giao dịch. Nhưng lần này, thay vì hệ thống của ngân hàng, thì nhiệm vụ kiểm tra sẽ được thực hiện bởi rất nhiều máy tính khác trong mạng lưới Bitcoin, gọi là các nút. Quá trình đó diễn ra theo các bước sau. Bước 1. Thông tin về giao dịch của bạn sẽ được gửi đi cho các nút trong mạng lưới để kiểm tra sơ bộ. Ví dụ như bạn còn đủ 10 Bitcoin để gửi hay không. Nếu đủ, giao dịch của bạn sẽ được chấp nhận và được chuyển đến khu vực chờ để được xác nhận. Bước 2. Tại khu vực chờ, các nút trong mạng lưới sẽ lựa chọn cho riêng mình các giao dịch mới để đưa vào một khối cho đến khi đầy. Khối này được gọi là khối ứng viên. Bước 3. Sau khi tạo xong các khối ứng viên, các nút lúc này sẽ bắt đầu một cuộc chạy đua để gắn khối ứng viên của mình vào chuỗi chính bằng cách tìm ra một mã số niêm phong được hệ thống chấp nhận. Cụ thể, quá trình này diễn ra như sau. Trong hệ thống sẽ tồn tại một thuật toán gọi là hàm băm. Nó giống như một cỗ máy chỉ có một chức năng duy nhất, đó là chuyển dữ liệu đầu vào bất kỳ thành một dãy số gồm 64 ký tự chữ và số, gọi là mã băm. Dữ liệu đầu vào giống nhau sẽ cho ra mã băm giống nhau. Dữ liệu đầu vào gồm 2 phần, bao gồm khối ứng viên đã tạo cùng với một số ngẫu nhiên. Cả hai sẽ được đưa vào cỗ máy để cho ra kết quả và so sánh với yêu cầu của hệ thống. Nếu chưa hợp lệ, số ngẫu nhiên sẽ được thay đổi và tiếp tục đưa vào cỗ máy. Quá trình này lặp lại cho đến khi kết quả được hệ thống chấp nhận. Bước 4. Lúc nào tìm ra mã số niêm phong hay mã băm hợp lệ đầu tiên sẽ gửi thông tin cho toàn bộ các nút còn lại trong hệ thống để kiểm tra lại một lần nữa. Nếu kết quả hợp lệ, khối ứng viên của nút đó sẽ được phép gắn vào chuỗi chính và thông tin về chuỗi mới sẽ được các nút còn lại trong toàn hệ thống cập nhật. Lúc này, các giao dịch nằm trong khối ứng viên được gắn thành công sẽ được xem là hoàn thành. Nếu giao dịch của bạn nằm trong khối thành công đó thì bạn đã chuyển xong 10 Bitcoin cho bạn mình rồi đấy.
Bên cạnh đó, nút gắn thành công khối mới vào chuỗi chính cũng sẽ nhận được phần thưởng cho công sức của mình, đó là một số lượng Bitcoin nhất định từ hệ thống. Quá trình tìm ra mã niêm phong hợp lệ như vừa rồi được gọi là quá trình đào Bitcoin, và các nút tham gia vào quá trình đó được gọi là thợ đào. Và cơ chế tương tự cũng diễn ra đối với các đồng tiền mã hóa trong các hệ thống khác như Ethereum, Waze, vân vân. Như vậy, với cơ chế dựa hoàn toàn vào sự hoạt động của các thành viên tham gia hệ thống, blockchain có những điểm ưu việt như sau. Thứ nhất, blockchain loại bỏ được vai trò của những tổ chức trung gian như ngân hàng. Hệ thống này cũng không chịu sự quản lý của bất kỳ chính phủ, tổ chức hay cá nhân nào. Do đó, blockchain hỗ trợ mạnh mẽ cho các giao dịch xuyên biên giới với chi phí thấp hơn các hình thức giao dịch truyền thống. Thứ hai, mỗi giao dịch muốn diễn ra cần sự xác nhận của toàn bộ thành viên khác. Vì vậy, gian lận là điều gần như không thể xảy ra. Và cuối cùng, thông tin một khi đã được đưa vào chuỗi chính sẽ không thể sửa hoặc xóa được, từ đó đảm bảo được mức độ tin cậy và an toàn của giao dịch. Chính vì những ưu điểm trên mà blockchain được dự báo sẽ trở thành một công nghệ xuất hiện trong rất nhiều lĩnh vực yêu cầu tính chính xác và mức độ an toàn dữ liệu cao trong tương lai. Và đến đây, Mosa đã cho các bạn biết về cách vận hành cũng như những đặc điểm cơ bản nhất của blockchain. Các bạn thấy thế nào? Hãy cho tụi mình biết qua phần bình luận bên dưới. Và đừng quên ủng hộ Mosa bằng cách nhấn like, share và subscribe để đón xem các video tiếp theo nhé. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại!